Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức một món bánh mì rất là nổi tiếng của người Ấn Độ, có tên gọi là naan. Bánh mì này á, mình có thể làm để mình ăn không nè, hoặc là mình ăn chung với lại cà ri rất là ngon. Cách làm thì vô cùng đơn giản, không có cần mất thời gian để mình nhồi nhiều. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì này với Diễm nha. Một trong những nguyên liệu không thể thiếu của món bánh mì này chính là sữa chua. Thì Diễm thấy á, mình nên sử dụng sữa chua Hy Lạp ha. Mình dùng sữa chua thường cũng được nữa, nhưng mà sữa chua Hy Lạp sẽ ngon hơn. Mình dùng 100g. Tiếp theo Diễm có 10g đường cát, mình nên dùng đường cát để mình khuấy cho nó dễ tan hơn đó. 5g muối. 24g dầu ăn, mình cũng có thể sử dụng dầu ô liu ha, Diễm sử dụng dầu hướng dương. 250ml nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. 3g men nở không cần kích hoạt ha. Và mình sẽ khuấy cho men á, nó tan trong cái hỗn hợp chất lỏng. Tại vì bột này mình không cần phải nhồi nhiều, vì vậy men nó tan như vậy thì nó sẽ hòa đều vào trong bột khô hơn. Diễm có 500g bột mì đa dụng, hoặc là mình cũng có thể sử dụng bột bánh mì đều được nha. Bột bánh mì thì cái bánh của mình ra nó sẽ dai hơn. Bây giờ mình sẽ trộn cho bột khô nó thấm đều với lại cái chất lỏng đó. Sau khi mình thấy nó đã thấm đều hết rồi thì mình để cho bột nghỉ 10 phút. Sau 10 phút á, mình quay lại mình nhồi thì sẽ dễ dàng hơn. Bột này á, thì mình không cần phải nhồi nhiều, quan trọng là mình có thời gian á, để cho bột nó nghỉ. Thì Diễm nhồi bằng tay ha, mình sẽ nhồi trong khoảng thời gian từ 2 cho tới 3 phút hoặc là ngắn hơn cũng được. Quan trọng là mình thấy cái khối bột á, nó hòa đều vào nhau và nó rất là dính tay nha. Nó nhão tí xíu cũng được nữa. Diễm đã thử làm cái bột nhão á, Diễm thấy cái bánh ra nó ngon hơn là cái bột khô ráo luôn. Mình tiếp tục mình để ở đây cho bột nghỉ thêm 20 phút nữa. Sau 20 phút nữa thì mình sẽ nhồi thì khối bột mình nó rất là mịn. Sau 20 phút á, thì mình sẽ cầm cái bột và giống như là mình tém nó vào ngay giữa vậy đó. Đó là như vậy. Thì mình thấy khoảng cỡ chừng 1 phút là cái khối bột của mình nó sẽ mịn. Không có cần phải nhồi lâu nha. Đó, cái này là mình thấy bắt đầu là nó mịn rồi nè. Thì lúc này á, mình tiếp tục mình để cho bột nó nghỉ 30 phút. Mình đậy bột lại ha, cũng có thể dùng khăn ẩm mình đậy cũng được nữa. Sau 30 phút á, thì Diễm tiếp tục Diễm nhồi, nói nhồi chứ thật ra là giống như mình tém bột vào vậy đó, khoảng 1 phút. Làm như vậy á, thì lúc mà mình nướng á, cái bánh á, nó sẽ phồng lên, nó xốp ở bên trong rất là ngon. Nếu mà mình có thời gian á, thì mình cứ lặp lại cái việc nhồi như vậy khoảng từ 2 cho tới 3 lần thì cái bánh nó sẽ càng ngon hơn ha. Bây giờ Diễm để cho bột nó nghỉ 30 phút. Thì sau 30 phút này á, Diễm sẽ lấy ra Diễm chia bột và mình ủ cho cái bột nó nở. Bột này là Diễm chỉ nhồi có 1 lần và mình để nghỉ có 60 phút thôi thì nó chưa có nở đâu ha. Diễm cho tí xíu dầu vào trong cái khuôn để mình đựng bột đó, khi mình lấy ra nó không có bị dính. Và bây giờ á, mình chia cái khối bột ra làm 6 phần bằng nhau. Tùy mình thích cái bánh nó nhỏ hay nó lớn đó. Nếu mà mình thích nhỏ hơn nữa thì mình chia 8 phần. Diễm chia 6 phần á, thì mỗi cái cục bột á, nó khoảng 150g. Mình chia bột á, thì mình túm bột lại, mình do cho bột nó hơi tròn là được. Không cần phải thiệt là tròn á. Đó, mình túm mình xe lại như vậy. Rồi mình để vào trong cái khuôn. Ở dưới là hồi nãy mình có thoa dầu đó. Rồi mình lấy một cái khăn ẩm á, mình đậy lên và mình ủ cho bột nó nở. Nói nó gấp đôi chứ thực ra mình nên ủ cho nó nở giống như là gấp 3 luôn đó. Thì để cho nhanh hơn á, Diễm cho vào trong cái lò nướng, Diễm bật lên nhiệt độ là 30 độ C. Thì Diễm ủ trong vòng 2 tiếng. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, thì mình cứ để ở bên ngoài ha. Bây giờ Diễm đi làm cái bơ tỏi để mình phết lên bánh. Thì Diễm có 40g bơ. Mình nên sử dụng bơ có muối ha. Nếu mà mình sử dụng bơ không muối thì mình nên cho tí xíu muối vào. Diễm có 4 cái tép tỏi và mình sẽ nghiền cái tỏi này ra cho nó nhuyễn á. Nếu mà mình không có cái đồ nghiền như Diễm thì mình cứ bằm cho nó nhuyễn thôi. Như vậy thì lúc mà mình làm cái bơ nó sẽ thơm hơn. Bật bếp lên á, Diễm để cái lửa lớn nhất và mình sẽ làm cho bơ tan. Khi mà mình thấy bơ nó sôi á thì mình nên chuẩn bị sẵn ngò ha. Ngò thì Diễm đã cắt sẵn rồi, khoảng 10g.
Đó là mình cho vào, mình đảo thiệt là nhanh tay, khoảng cỡ chừng 3 cho tới 5 giây là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có làm lâu quá thì cái tỏi giống như nó hơi bị đắng, không có ngon. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình cũng tiếp tục mình đảo tí xíu ha, và mình để ở đây cho nó nguội. Bây giờ Diễm qua Diễm kiểm tra bột xem nó đã nở đạt chưa. Đây là bột mà Diễm ủ được 2 tiếng ở trong lò nướng, nhiệt độ là 30 độ C nè. Thì nó có thể dính cái khăn tí xíu nhưng không có sao hết. Thì mình sờ vào trong cái khối bột mình thấy nó sẽ rất là mềm luôn. Nó nở căng, nó mềm và ấn nó không có cái độ đàn hồi. Như vậy thì mình nướng cái bánh nó mới phồng mới ngon. Mình đi làm nóng cái lò nướng nha. Diễm để cái dĩa nướng ở cái rãnh thứ 2 của lò từ dưới điếm lên. Nướng bánh mì non này thì mình sẽ bật lò nướng chức năng là có quạt. Nhiệt độ là 275 độ C, 527 độ F. Nếu mà lò nhà mình không có nhiệt độ cao như vậy thì mình cứ bật cái nhiệt cao nhất và có quạt là được. Bột này thì nó rất là mềm, vì vậy mình lấy bột ra thì mình kéo nhẹ. Sau đó mình đặt xuống một cái tờ giấy nướng bánh và mình chỉnh lại. Cái bánh này thì cũng không cần phải thiệt là tròn ha. Rồi mình dùng nước lạnh mình thấm vô tay và mình vỗ nhẹ lên trên cái mặt của bánh giúp bánh khi nướng thì ở trên nó giòn nhẹ, nó không có bị cứng và cái bánh nó mềm ẩm, rất là ngon. Sau khi thấm nước xong thì mình mang cái bánh mì mình đi mình nướng liền, mình không cần phải đợi ha. Và quan trọng là cái lò nướng nó đã nóng đủ. Đó, cho vào thì bánh mì này mình nướng rất là nhanh. Tùy cái bánh mình kéo ra nó mỏng hay nó dày thì thời gian khoảng cỡ từ 3 cho tới 4 phút là bánh chín. Diễm thấy nếu mà mình kéo cái bánh ra mỏng hơn nữa thì khi nướng nó giòn ăn nó giống như là pizza luôn đó. Thì tùy mình thích nha. Nhưng mà thật ra bánh mì nan thì mình nên làm cho nó mềm chứ không phải là giòn như là kiểu pizza. Bánh nướng đạt rồi thì mình lấy ra khỏi lò và mình phết liền cái bơ tỏi lên trên mặt bánh. Nếu mà mình thích mình có thể rắc thêm phô mai parmesan lên thì mình ăn không cũng ngon. Còn nếu mà mình trét bơ tỏi như vậy thì Diễm thấy mình chấm với cà ri. Như Diễm có chia sẻ lúc mà mình nhồi bột nếu mà mình có thời gian thì cứ 30 phút mình tém bột một lần. Mình làm khoảng cỡ từ 2 tới 3 lần, 4 lần cũng được. Thì cái bánh khi nướng nó sẽ phồng lên, bên trong nó xốp mềm, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món bánh mì non này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.